Chào mừng các em đến với kênh Cô Giang Toán. Hôm nay cô hướng dẫn các em học sinh lớp 9 củng cố kiến thức, rèn kỹ năng giải đề tham khảo thi tuyển sinh vào lớp 10 môn toán. Trước khi vào bài, các em hãy vui lòng bấm like, đăng ký kênh ủng hộ cô và chia sẻ kênh của cô cho các bạn khác cùng học toán với cô nhé. Hôm nay chúng ta vào đề tham khảo 1 của cụm 6. Chúng ta vào câu 1. Cho hàm số y bằng 1/4 x bình có đồ thị là parabol P. Câu A là vẽ P trên hệ trục tọa độ OXY. Câu B là tìm tọa độ các điểm M thuộc P, biết M có hành độ hơn tung độ 1 đơn vị. Ta đi giải bài toán này như sau. Câu A thì các em xem lại đề 1 của cụm 1. Ta sang câu B. Vì điểm M có tọa độ XY thuộc parabol P, nên suy ra y bằng 1/4 x bình. Vì điểm M có hoành độ hơn tung độ 1 đơn vị, nên x trừ y bằng 1. Từ đây ta suy ra y bằng x trừ 1. Ta gọi y bằng 1/4 x bình là điều 1 và y bằng x trừ 1 là điều 2. Từ 1 và 2 ta có 1/4 x bình bằng x trừ 1. Ta thực hiện quy đồng khử mẫu, nhân 2 vế với 4 thì được x bình bằng 4x trừ 4. Thực hiện chuyển vế thì được x bình trừ 4x cộng 4 bằng 0. Thì đây chính là hằng đẳng thức x trừ 2 tất cả bình phải bằng 0. Từ đây ta suy ra x trừ 2 bằng 0, tức là x bằng 2. Với x bằng 2 thì ta suy ra y bằng 2 trừ đi 1. Suy ra y bằng 1. Vậy ta có điểm M có tọa độ là 2, 1, thỏa điều kiện của đề bài. Ta sang câu 2. Cho phương trình 3x bình cộng 9x cộng 2 bằng 0. Đây là phương trình 1. Câu A là chứng minh phương trình 1 luôn có hai nghiệm phân biệt x1, x2. Câu B là không giải phương trình 1, hãy tính giá trị biểu thức T bằng x1 trên x2 cộng 5/2 thừa số với x1 trừ x2 tất cả bình cộng với x2 trên x1. Chúng ta vào giải quyết bài toán như sau. Với câu A thì phương trình 3x bình cộng 9x cộng 2 bằng 0 là phương trình 1 có hệ số A bằng 3, hệ số B bằng 9 và hệ số C bằng 2. Từ đây ta tính delta. Công thức là B bình trừ 4AC. Vậy bằng 9 bình trừ 4 nhân 3 nhân 2 thì bằng 81 trừ 24. Kết quả bằng 57 lớn hơn 0. Vì delta lớn hơn 0 nên phương trình có hai nghiệm phân biệt x1, x2. Ta sang phần B. Vì phương trình 1 có hai nghiệm phân biệt x1, x2 nên theo định lý VS ta có x1 cộng x2 bằng trừ B trên A, thay số bằng trừ 9/3 và kết quả bằng trừ 3. Còn x1, x2 bằng C trên A thì bằng 2/3. Ta gọi tổng x1 cộng x2 bằng trừ 3 là điều 1 và x1, x2 bằng 2/3 là điều 2. Và từ đây chúng ta sẽ đi biến đổi biểu thức T có chứa x1 cộng x2 và x1 nhân x2. Ta có T bằng x1 trên x2 cộng 5/2 thừa số với x1 trừ x2 tất cả bình cộng với x2 trên x1 thì bằng x1 trên x2 cộng x2 trên x1 đưa vào một nhóm rồi cộng với 5/2 thừa số với x1 trừ x2 tất cả bình. Ở cái nhóm thứ nhất chúng ta thực hiện quy đồng, mẫu thức chung là x1, x2 thì trên tử là x1 bình cộng x2 bình. Phần thứ hai là 5/2 thừa số với x1 trừ x2 tất cả bình thì nó chính là x bình. Nó chính là x1 bình trừ 2x1 x2 cộng x2 bình. Phần phân thức ở trên tử thức chúng ta thực hiện thêm bớt 2x1 x2. Ta có x1 bình cộng 2x1 x2 cộng x2 bình rồi trừ tiếp đi 2x1 x2, mẫu là x1 x2. Cộng với 5/2 thừa số với bên trong ngoặc chúng ta cũng thực hiện thêm bớt 2x1 x2. Như vậy phần trong ngoặc nó chính là x1 bình cộng 2x1 x2 cộng với x2 bình để làm xuất hiện x1 cộng x2 tất cả bình đó. Rồi ta thêm 2x1 x2 thì bớt 2x1 x2 với lại trừ 2x1 x2 cũ, kết quả thành trừ 4x1 x2.
ở phần thứ nhất thì chúng ta được là x1 cộng x2 tất cả bình trên x1 x2 rồi trừ 2x1 x2 trên x1 x2. Chúng ta tách cái phân thức đã ở đầu tiên ra đó. Cộng với 5/2 thừa số với x1 cộng x2 tất cả bình trừ đi 5/2 thừa số với 4x1 x2 thì bằng x1 cộng x2 tất cả bình trên x1 x2 trừ đi cái phần thứ hai ta thực hiện rút gọn đi thì còn là trừ 2 cộng với 5/2 thừa số với x1 cộng x2 tất cả bình. 5/2 nhân 4 rút gọn đi thì còn trừ 10 thừa số x1 x2. Như vậy kết quả bằng x1 cộng x2 tất cả bình trên x1 x2 trừ đi 2 cộng với 5/2 thừa số x1 cộng x2 tất cả bình rồi trừ đi 10 x1 x2. Ở phần này nó chỉ chứa tổng và tích các nghiệm của phương trình, do đó ta gọi đây là điều số 3. Như vậy từ 1, 2, 3 ta có biểu thức t bằng, ta chỉ việc thay số vào thôi. Như vậy nó bằng trừ 3 bình trên 2/3 trừ đi 2 cộng 5/2 nhân với trừ 3 bình rồi trừ đi 10 nhân 2/3 rồi bằng 9 nhân với 3/2 trừ đi 2 cộng với 5/2 nhân với 9 và trừ đi 20/3. Chúng ta vừa thực hiện vừa quy đồng vừa nhân. Như vậy cái mẫu số chung là 6 thì trên tử là 81 trừ 12 cộng 135 trừ đi 40. Thực hiện thu gọn ở trên tử thì ta được 164/6 và rút gọn đi thì bằng 82/3. Do đó ta kết luận là vậy t bằng 82/3. Câu 3. Biểu đồ cột kép ở hình bên dưới biểu diễn số lượng học sinh tham gia giải thi đấu thể thao của một trường trung học cơ sở A. Câu hỏi A. Số học sinh nữ tham gia thi đấu chiếm bao nhiêu % so với tổng số học sinh của trường A tham gia thi đấu? Kết quả làm tròn đến hàng phần trăm. Câu hỏi B. Chọn ngẫu nhiên một học sinh tham gia giải thi đấu thể thao của trường A. Tính xác suất của biến cố T. Học sinh được chọn là nữ và không thuộc khối 9. Chúng ta đi giải bài toán này như sau. Đầu tiên ta lập bảng về số học sinh nam, học sinh nữ và tổng số học sinh của các khối 6, 7, 8, 9. Dựa vào bảng thì ta thấy số học sinh khối 6, học sinh nam là 5, học sinh nữ là 7. Khối 7, học sinh nam là 9, học sinh nữ là 8. Khối 8, học sinh nam là 7, học sinh nữ là 5. Khối 9, học sinh nam là 4 và học sinh nữ là 3. Bây giờ chúng ta đi tính tổng số của mỗi khối. Khối 6 thì tổng số là 5 cộng 7 bằng 12. Khối 7 là 17, khối 8 là 12 và khối 9 là 7. Từ bảng trên chúng ta tính tổng số học sinh trường A tham gia thi đấu là đó chính là n omega. Vì bằng khối 6 là 12 cộng khối 7 là 17 cộng khối 8 là 12 và cộng khối 9 là 7. Thì tổng cộng là 48 học sinh. Tiếp theo ta tính số học sinh nữ tham gia thi đấu là ta cộng hàng nữ là 7 cộng 8 cộng 5 cộng với 3. Thì kết quả bằng 23 học sinh. Từ đây chúng ta sẽ tính được số học sinh nữ tham gia thi đấu chiếm bao nhiêu % so với tổng số học sinh của trường A tham gia thi đấu. Như vậy số học sinh nữ tham gia thi đấu chiếm 23/48 nhân 100%. Thì kết quả xấp xỉ bằng 47,92% so với tổng số học sinh của trường A. Ta sang câu B là tính xác suất của biến cố T. Thì ta có cái tập hợp T là tập hợp học sinh nữ không thuộc khối 9. Từ đây chúng ta tính số phần tử của tập hợp T là NT bằng không thuộc khối 9, tức là khối 6 có 7 học sinh, khối 7 có 8 học sinh và khối 8 có 5 học sinh. Như vậy là 7 cộng 8 cộng 5 thì bằng 20 học sinh. Do đó xác suất của biến cố T là
PT bằng NT trên N omega. Ta thay số thì bằng 20/48 và thực hiện rút gọn thì kết quả bằng 5/12. Vậy xác suất của biến cố T là PT bằng 5/12. Ta sang câu 4. Tại hai thành phố A và B cách nhau 195 km. Một ô tô xuất phát từ A đi về B với vận tốc 60 km/h. Sau đó 30 phút, một xe máy đi từ B về A với vận tốc 50 km/h. Gọi y km là khoảng cách giữa hai xe sau khi ô tô đi được T giờ. Câu hỏi A, hãy lập hàm số y theo T. Câu hỏi B, hỏi sau bao lâu kể từ lúc xe ô tô bắt đầu di chuyển thì hai xe gặp nhau. Chúng ta đi giải quyết bài toán này. Đầu tiên chúng ta lập bảng của bài toán chuyển động. Công thức của toán chuyển động là S bằng V nhân T. Ô tô vận tốc là 60 km/h và xe máy vận tốc là 50 km/h. Như vậy lúc này ta gọi T giờ là thời gian ô tô đi đến lúc gặp xe máy. T lớn hơn 0,5 bởi vì 30 phút chính là 0,5 giờ. Quãng đường của ô tô đi là 60t. Còn thời gian xe máy đi chính là T trừ đi 0,5 giờ. Và quãng đường đi là 50 nhân với T trừ 0,5. Như vậy khoảng cách Y đề bài yêu cầu nó chính là hiệu giữa cái đoạn đường từ A đến B trừ đi tổng quãng đường của hai xe đã đi. Tức là Y bằng 195 trừ đi tổng 60t cộng với 50 nhân T trừ 0,5. Từ đây chúng ta trình bày bài toán như sau. Câu A là ta gọi T giờ là thời gian ô tô đi đến lúc gặp xe máy. Thì điều kiện là T lớn bằng 0,5. Bởi vì 30 phút bằng 0,5 giờ. Từ đây ta suy ra sau T giờ ô tô đi được quãng đường là 60t, đơn vị là km. Suy ra thời gian xe máy đi là T trừ 0,5 giờ. Và được quãng đường là 50 nhân với T trừ 0,5, đơn vị là km. Bây giờ ta gọi Y là khoảng cách giữa hai xe. Thì điều kiện là Y lớn hơn hoặc bằng 0. Từ đây ta suy ra được Y bằng 195 trừ đi tổng quãng đường hai xe đi, tức là trừ đi 60t cộng với 50 nhân T trừ 0,5. Thì bằng 195 trừ 60t trừ 50t và cộng với 25. Nên suy ra Y bằng 220 trừ đi 110t. Vì Y lớn bằng 0 nên ta suy ra 220 trừ đi 110t lớn bằng 0. Suy ra 110t thì nhỏ hơn 220. Và từ đây ta suy ra t nhỏ hơn hoặc bằng 2. Ta gọi điều kiện t lớn bằng 0,5 là điều 1 và t nhỏ hơn bằng 2 là điều 2. Thì từ 1 và 2 ta suy ra t phải nằm trong khoảng từ 0,5 đến 2. Vậy hàm số cần tìm là Y bằng 220 trừ đi 110t và điều kiện là t lớn bằng 0,5 nhỏ hơn bằng 2. Ta sang câu B. Thì khi hai xe gặp nhau ta sẽ suy ra Y bằng 0. Do đó ta có phương trình là 220 trừ đi 110t thì bằng 0. Từ đây ta suy ra 110t thì bằng 220. Vậy t bằng 220 chia cho 110 thì bằng 2. Và kết quả là chọn vì thỏa điều kiện. Ta trả lời. Vậy sau 2 giờ từ lúc xe ô tô bắt đầu di chuyển thì hai xe gặp nhau. Câu 5. Người ta xếp 6 lon nước ngọt vừa khít một thùng cắt tông có dạng hình hộp chữ nhật như hình bên. Mỗi lon nước ngọt có thể xem là một hình trụ với đường kính đáy là 6,4 cm và chiều cao là 12 cm. Câu hỏi A. Tính tổng thể tích của 6 lon nước ngọt làm tròn đến hàng phần trăm. Câu hỏi B.
thể tích không khí bên trong thùng cắt tông và ở bên ngoài các lon nước chiếm khoảng bao nhiêu % không gian trong thùng. Làm tròn kết quả đến hàng phần 10. Chúng ta vào giải quyết bài toán này. Ở câu A, tính tổng thể tích của 6 lon nước ngọt làm tròn đến hàng phần trăm. Để bài cho đường kính đáy của lon, cho nên chúng ta sẽ đi tính bán kính là R bằng 6,4 chia 2 bằng 3,2 cm. Từ đây chúng ta tính thể tích của 6 lon nước là V của 6 lon bằng 6 nhân với V của một lon, tức là 6 thể tích của một lon, bằng 6 nhân với công thức tính thể tích là pi R bình nhân H. Ta thay số vào, bằng 6 nhân với pi nhân 3,2 bình nhân với 12. Kết quả thì xấp xỉ bằng 2316,23 cm khối. Vậy tổng thể tích của 6 lon nước ngọt khoảng 2316,23 cm khối. Tiếp theo ta sang phần B. Ở trong hình vẽ thì ta gọi thùng nước ngọt là ABCD, A phẩy, B phẩy, C phẩy, D phẩy. Thì nó là một hình hộp chữ nhật. Như vậy nhìn vào hình hộp chữ nhật này ta có A phẩy là chiều cao H thì bằng 12 cm. AB bằng 2 nhân 6,4, tức là ở đây đường kính một lon là 6,4, ta nhân với 2 lon. Kết quả bằng 12,8 cm. Tương tự như vậy, BC là 3 lon nhân với đường kính của nó là 6,4 thì kết quả bằng 19,2 cm. Từ đây chúng ta tính thể tích của thùng cắt tông. Nó chính là thể tích của hình hộp chữ nhật. Như vậy bằng tích 3 kích thước của nó. Tức là bằng A phẩy nhân với AB nhân với BC. Ta thay số thì bằng 12 nhân 12,8 và nhân với 19,2. Kết quả bằng 2949,12 cm khối. Thể tích của không khí trong thùng thì sẽ bằng thể tích của thùng trừ đi thể tích của 6 lon. Nó xấp xỉ bằng 2949,12 trừ đi 2316,23 và bằng 632,89 cm khối. Từ đây chúng ta tính tỷ số phần trăm của thể tích không khí bên trong thùng cắt tông, không gian thùng. Đó, chúng ta ghi là vậy, không khí chiếm, ta lấy 632,89 chia cho 2949,12 rồi nhân với 100%. Thì kết quả nó xấp xỉ bằng 21,5%. Sau đó ta trả lời bài toán như sau. Vậy thể tích không khí bên trong thùng cắt tông chiếm khoảng 21,5% không gian trong thùng. Câu 6. An khởi hành từ Sài Gòn đi Biên Hòa. Sau 5 phút, Bình và Cường khởi hành từ Biên Hòa về Sài Gòn trên cùng một quãng đường An đi. Trên đường đi, An gặp Cường ở địa điểm C rồi gặp Bình ở địa điểm D. Tính vận tốc của mỗi người, biết rằng quãng đường Sài Gòn Biên Hòa dài 39 km, đoạn đường CD dài 6 km, vận tốc của An bằng 1,5 vận tốc của Bình và bằng 3/4 vận tốc của Cường. Ta đi giải bài toán này như sau. Đầu tiên ta đổi 5 phút thành 5/60 của giờ, như vậy bằng 1/12 của giờ. Ta chia bài toán thành hai trường hợp. Trường hợp 1 là chuyển động giữa An và Cường và trường hợp 2 là giữa An và Bình. Thì toán chuyển động công thức giải toán là S bằng V nhân T. Như vậy cột vận tốc của thời gian và của quãng đường. Trường hợp 1 là An và Cường. Vì vận tốc của An bằng 1,5 vận tốc của Bình và bằng 3/4 vận tốc của Cường, ta suy ra vận tốc của Cường lớn hơn vận tốc của Bình. Tức là An gặp Cường tại điểm C và An gặp Bình tại điểm D. Trường hợp 1 An đi quãng đường AC. Còn trường hợp 2 là An đi quãng đường AD. Ta gọi vận tốc của An là x km/h. Thế thì thời gian An đi là trong trường hợp 1 là AC trên x giờ. Lúc này
Cường đi quãng đường BC bằng 39 trừ đi AC. Thì quãng đường AB dài 39 km đó. Vì vận tốc An bằng 3/4 vận tốc của Cường, cho nên ta suy ra vận tốc của Cường bằng 4/3 vận tốc của An. Vậy vận tốc của Cường bằng 4/3 nhân với x. Từ đây chúng ta tính ra thời gian Cường đi để đến gặp An. Đó là bằng quãng đường chia vận tốc, tức là bằng 39 trừ đi AC trên vận tốc là 4/3x. Cũng hoàn toàn tương tự như vậy, chúng ta làm cho trường hợp số 2 là An và Bình, thì vận tốc của An là x km/h. Quãng đường của An là AD khi đi gặp bạn Bình. Vận tốc của An bằng 1,5 vận tốc của Bình, cho nên từ đây ta suy ra vận tốc của Bình bằng x chia cho 1,5, tức là bằng 2/3 nhân với x. 1,5 chính là 3/2, nghịch đảo của nó là 2/3 đó, nhân với x. Quãng đường An đi là AD, như vậy quãng đường Bình đi sẽ là BD bằng 39 trừ đi AD. Từ đây chúng ta đi tính thời gian của An và Bình đi để gặp nhau. Thì An đi sẽ là thời gian của An đi sẽ là quãng đường chia vận tốc, tức là bằng AD trên x. Còn thời gian của Bình đi cũng lấy quãng đường của Bình chia vận tốc, tức là 39 trừ AD trên 2/3 nhân x. Từ cái bảng thứ nhất thì ta có phương trình. Ta lấy thời gian của bạn An trừ đi thời gian của bạn Cường thì bằng 5 phút, tức là 1/12 giờ. Vậy phương trình thứ nhất là AC trên x trừ đi 39 trừ AC trên 4/3x thì bằng 1/12. Tương tự như vậy, cái trường hợp thứ hai nó ra phương trình 2. Đó là AD trên x trừ đi 39 trừ AD trên 2/3 của x thì cũng bằng 1/12. Khi ta giải hệ phương trình này, ta sẽ đi tìm AC và AD và đề bài cho biết cái khoảng cách CD là 6 km. Do đó ta có AD trừ đi AC bằng 6. Từ đây ta sẽ đi giải quyết được bài toán như sau. Ta gọi vận tốc bạn An đi là x km/h và điều kiện là x lớn hơn 0. Vì vận tốc bạn An bằng 3/4 vận tốc của bạn Cường, nên vận tốc của bạn Cường sẽ là 4/3 nhân với x, đơn vị là km/h. Cũng tương tự như vậy, chúng ta sẽ đi tính vận tốc của bạn Bình so với vận tốc bạn An. Vì vận tốc bạn An bằng 1,5 lần vận tốc của bạn Bình, nên vận tốc bạn Bình sẽ là 2/3 nhân x, đơn vị là km/h. Bởi vì 1,5 chính là 3/2 thì nghịch đảo của nó sẽ là 2/3 đó. Do đó bạn Cường đi nhanh hơn bạn Bình, nên bạn An gặp bạn Cường tại C và gặp bạn Bình tại D. Từ đây chúng ta tính thời gian của bạn An đi từ A, tức là từ Sài Gòn đến vị trí C là AC trên x giờ. Thời gian bạn Cường đi từ B là Biên Hòa đến C là BC trên 4/3 của x, tức là bằng 39 trừ AC trên 4/3x, đơn vị là giờ. Vì bạn An đi trước 5 phút bằng 5/60 của giờ, tức là bằng 1/12 giờ, và gặp bạn Cường tại C, nên ta có phương trình AC trên x trừ đi 39 trừ AC trên 4x/3 thì bằng 1/12. Từ đây ta suy ra AC trên x trừ đi 3 thừa số với 39 trừ AC trên 4x thì bằng 1/12. Gọi đây là phương trình 1. Chúng ta chú ý cái phần phân thức thứ hai là 4x. Cái mẫu của nó là 4x trên 3 thì chúng ta nhân với nghịch đảo lên trên tử nhân với 3 thì mẫu là 4x nhé. Do bạn An gặp Bình tại D nên thời gian bạn An đi gặp Bình là AD trên x giờ. Thời gian bạn Bình đi gặp bạn An là BD trên 2/3x. BD bằng 39 trừ AD, như vậy nó bằng 39 trừ AD trên 2/3x, đơn vị là giờ. Ta có phương trình thời gian của bạn An là AD trên x trừ đi thời gian bạn Bình là 39 trừ AD trên 2/3x thì bằng 1/12.
Như vậy suy ra AD trên x trừ đi 3 thừa số với 39 trừ AD trên 2x thì bằng 1/12. Và ta gọi đây là phương trình thứ hai. Từ 1 và 2 ta có hệ phương trình. Phương trình thứ nhất là AC trên x trừ đi 3 thừa số với 39 trừ AC trên 4x bằng 1/12. Phương trình thứ hai là AD trên x trừ đi 3 thừa số với 39 trừ AD trên 2x bằng 1/12. Do AD trừ AC bằng 6 km, do đó ta giải hệ phương trình trên để tìm AC và AD. Nên chúng ta thực hiện quy đồng vế trái thì mẫu thức chung là 4x. Như vậy ta được trên tử thức là 4AC trừ đi 3 x 39 là 117 rồi cộng với 3AC bằng vế phải là 1/12. Cũng làm tương tự như vậy đối với phương trình thứ hai. Ở vế trái mẫu chung là 2x thì tử thức sẽ là 2AD trừ đi 117 cộng với 3AD thì bằng 1/12. Ta thực hiện thu gọn ở tử của cả hai phương trình. Thì ở phương trình thứ nhất 4AC cộng 3AC nó ra 7AC trừ đi 117 trên 4x thì bằng 1/12. Ở phương trình thứ hai thì 2AD cộng 3AD là 5AD rồi trừ 117 trên mẫu là 2x thì bằng 1/12. Lúc này hai phương trình ở dạng tỷ lệ thức cho nên chúng ta thực hiện tích ngoại tỷ bằng tích trung tỷ. Như vậy ta có ở phương trình thứ nhất là 12 x 7AC trừ 117 thì sẽ bằng 1 x 4x. Tương tự như vậy đối với phương trình thứ hai là 12 nhân với 5AD trừ đi 117 thì bằng 1 nhân với 2x. Với phương trình 1 ta thực hiện chia cả hai vế cho 4. Ta được là 3 thừa số với 7AC trừ 117 thì bằng x. Với phương trình 2 ta thực hiện chia cả hai vế cho 2 thì được 6 thừa số với 5AD trừ 117 bằng x. Vậy ở phương trình 1 nó ra 21AC trừ đi 3 nhân 117 thì bằng x. Ở phương trình thứ hai thì ta được là 30AD trừ đi 6 nhân 117 bằng x. Chúng ta đưa về tính AC và AD. Thì từ đây ta suy ra AC bằng 3 nhân 117 cộng với x, tất cả chia cho 21. Tương tự như vậy thì AD bằng 6 nhân 117 cộng x, tất cả trên 30. Vậy lúc này chúng ta tính được AC và AD theo x. Do CD bằng 6 km hay AD trừ đi AC bằng 6 km nên ta lấy biểu thức AD trừ đi biểu thức AC ở trên hệ phương trình trên. Biểu thức AD chính là 6 nhân 117 cộng x trên 30. Rồi trừ đi biểu thức AC chính bằng 3 nhân 117 cộng x trên 21. Thì kết quả bằng 6. Lúc này ta được phương trình chứa một ẩn là x. Do đó chúng ta thực hiện giải phương trình này. Thì mẫu thức chung là 210. Ta thực hiện quy đồng khử mẫu cả hai vế. Thì 210 chia 30 thừa số phụ là 7 nhân với 6 nhân 117 cộng x. Trừ đi 210 chia 21 được thừa số phụ là 10 nhân với 3 thừa số 117 cộng x. Thì bằng 6 nhân 210. Ta thực hiện nhân x để ở bên vế trái và số hạng tự do ta đẩy sang vế bên phải luôn. Như vậy vế trái được 7 nhân x là 7x và bên kia là 10 nhân với x 10x. Như vậy ta có 7x trừ 10x thì bằng. Vế bên phải vẫn là 6 nhân 210 và thực hiện chuyển vế. Trừ 10 nhân 3 nhân 117 thì chuyển sang vế phải thì ta được là cộng 10 nhân 3 nhân 117. Và trừ đi 7 nhân 6 nhân 117. Vế trái 7x trừ 10x còn trừ 3x. Còn vế phải chúng ta thực hiện nhân. 6 nhân 210 thì bằng 1260. Cộng với 10 nhân 3 nhân 117 thì kết quả bằng 3510. Trừ đi 7 nhân 6 nhân 117 thì bằng 4914.
Từ đây ta suy ra trừ 3x bằng trừ 144. Nên x bằng trừ 144 chia trừ 3 thì bằng 48. X bằng 48 thì thỏa điều kiện chúng ta đặt ra, cho nên ta chọn. Chúng ta có thể trả lời đề bài như sau. Thứ nhất là vậy vận tốc bạn An là 48 km/h. Vận tốc bạn Cường là 4x trên 3. Chúng ta thay x bằng 48 vào đó. Vậy bằng 4 nhân với 48 trên 3. Thực hiện phép tính thì kết quả bằng 64. Đơn vị là km/h. Và cuối cùng là vận tốc của bạn Bình. Lúc nãy chúng ta tìm được công thức là 2x trên 3. Thay x bằng 48, như vậy nó là 2 nhân 48 trên 3. Thực hiện phép tính thì kết quả là 32. Đơn vị là km/h. Câu 7. Cho đường tròn tâm O bán kính R có đường kính AB. Lấy điểm C thuộc đường tròn O sao cho AC bằng R. Câu hỏi A. Chứng minh tam giác ACB vuông và tính CB theo R. Câu hỏi B. Tiếp tuyến của đường tròn O tại A và C cắt nhau tại D. Tiếp tuyến của đường tròn O tại B và C cắt nhau tại điểm E. Chứng minh AD nhân BE bằng R bình. Câu C. Trên cung nhỏ BC lấy điểm M sao cho MB bằng 2MC. Kẻ tia phân giác của góc CMB cắt BC tại điểm K và cắt đường tròn O tại điểm T. Chứng minh tam giác BTC đều và tính diện tích tam giác BMC theo bán kính R của đường tròn O. Ta vào câu A là chứng minh tam giác ACB vuông và tính CB theo R. Thì ta có ngay góc ACB bằng 90 độ vì đây là góc nội tiếp chắn nửa đường tròn, đường kính là AB. Nên ta suy ra tam giác CAB vuông tại C. Để tính CB theo bán kính R thì lúc này chúng ta sẽ sử dụng định lý Pythagore. Thì ta có AC bình cộng CB bình sẽ bằng AB bình. Vì đề bài cho AC bằng R, do đó ta thay số là bằng R bình cộng với CB bình bằng AB là đường kính thì chính là 2R rồi tất cả đem bình phương. Từ đây ta suy ra CB bình thì bằng 4R bình trừ đi R bình thì kết quả là 3R bình. Nên CB bằng căn thức bậc 2 của 3R bình. Vậy đưa R bình ra ngoài dấu căn, được R căn 3. Câu B. Tiếp tuyến của đường tròn O tại A và C cắt nhau ở D. Tiếp tuyến của đường tròn O tại B và C cắt nhau tại E. Chứng minh AD nhân BE bằng R bình. Ta đi phân tích để tìm cách chứng minh AD nhân BE bằng R bình. Thì ta thấy AD và DC bằng nhau bởi vì đây là hai tiếp tuyến cắt nhau tại điểm D của đường tròn O. Còn BE thì bằng CE, cũng là hai tiếp tuyến cắt nhau tại điểm E của đường tròn O. Thì chúng bằng nhau vì tính chất của hai tiếp tuyến cắt nhau. Do đó để chứng minh AD nhân BE bằng R bình thì chúng ta đi chứng minh DC nhân CE, E bằng OC bình, tức là bằng R bình. Để chứng minh DC nhân CE bằng OC bình thì ta cần có tỷ số DC trên OC bằng OC trên CE. Muốn có hai tỷ số này bằng nhau thì ta cần có cái tam giác DOC đồng dạng với tam giác OEC. Muốn chứng minh hai tam giác này đồng dạng thì chúng ta thấy là có sẵn góc DCO bằng góc ECO bằng 90 độ. Do ta có OC vuông góc với DE tại điểm C. Ý thứ hai là ta chứng minh góc O1 bằng góc E1. Muốn chứng minh góc O1 bằng góc E1, ta chứng minh hai góc này cùng phụ với góc thứ ba, đó chính là góc O2. Tức là ta chứng minh góc O1 cộng O2 bằng 90 độ. Và góc E1 cộng với góc O2 bằng 90 độ. Muốn chứng minh góc E1 cộng góc O2 bằng 90 độ thì ta thấy tam giác COE nó vuông tại C. Do CE là tiếp tuyến tại điểm C của đường tròn O. Như vậy ta đi nhánh thứ hai chứng minh góc O1 cộng O2 bằng 90 độ. Ta thực hiện nhân cả hai vế phương trình với 2.
tức là ta cần có hai góc O1 cộng hai góc O2 thì bằng 180 độ. Thì 2 lần góc O1 chính là góc AOC. Vì theo tính chất hai tiếp tuyến cắt nhau tại điểm D ngoài đường tròn thì cái tia kẻ từ O qua D chính là tia phân giác của góc tạo bởi hai bán kính đi qua các tiếp điểm. Tương tự như vậy, 2 lần góc O2 chính là góc BOC và tổng của nó bằng 180 độ. Thì góc AOC và góc BOC là hai góc kề bù, cho nên tổng nó bằng 180. Góc AOC bằng 2 lần góc O1 bởi vì OD là tia phân giác của góc AOC. Lý do nó là phân giác bởi vì DA và DC là hai tiếp tuyến cắt nhau tại điểm D của đường tròn O. Muốn chứng minh góc BOC bằng 2 lần góc O2 thì ta chứng minh OE là phân giác của góc BOC. Mà OE là phân giác của góc BOC bởi vì EB và EC là hai tiếp tuyến cắt nhau tại điểm E của đường tròn O. Ta đi ghi lời chứng minh câu B là chứng minh AD nhân BE bằng R bình. Thì ta có DA, DC là hai tiếp tuyến cắt nhau tại D của đường tròn O. Từ đây ta suy ra OD là phân giác của góc AOC. Tức là ta suy ra góc AOC bằng 2 lần góc O1. Lại có EB và EC là hai tiếp tuyến cắt nhau tại điểm E của đường tròn O. Nên ta suy ra OE là phân giác của góc BOC. Tức là suy ra góc BOC bằng 2 lần góc O2. Mà góc AOC cộng với góc BOC thì bằng góc AOB bằng 180 độ. Vì đây là hai góc kề bù. Nên hai góc O1 cộng hai góc O2 thì bằng 180 độ. Ta thực hiện chia cả hai vế của cái đẳng thức này cho 2 thì ta suy ra góc O1 cộng góc O2 bằng 90 độ. Mà tam giác COE thì vuông tại C. Nên ta suy ra góc E1 cộng góc O2 bằng 90 độ. Ta gọi điều góc O1 cộng O2 bằng 90 độ là điều 1 và E1 cộng O2 bằng 90 độ là điều 2. Cho nên từ 1 và 2 ta sẽ suy ra được góc O1 bằng góc E1. Bởi vì hai góc này cùng phụ với góc O2 này. Ta xét tam giác DOC và tam giác OEC có góc DCO bằng góc ECO bằng 90 độ. Vì lý do là OC vuông góc DE tại C. Và cái ý thứ hai là góc O1 bằng góc E1 do chứng minh ở trên. Như vậy hai tam giác này có hai cặp góc tương ứng bằng nhau. Nên tam giác DOC đồng dạng với tam giác OEC theo trường hợp góc góc. Hai tam giác đồng dạng thì suy ra các cạnh tương ứng tỷ lệ. Từ đây ta suy ra DC trên OC bằng OC trên EC. Từ đây ta sẽ suy ra được tích chéo bằng nhau. Tức là ta suy ra DC nhân với EC bằng OC bình, tức là bằng R bình. Mà AD thì bằng DC. Còn BE thì bằng CE. Lý do là tính chất hai tiếp tuyến cắt nhau. Cái cặp tiếp tuyến thứ nhất đó chính là DA và DC, và cái cặp tiếp tuyến thứ hai chính là EB và EC. Ta đánh số DC nhân EC bằng OC bình bằng R bình là điều 3. AD bằng DC là điều 4 và BE bằng CE là điều 5. Vậy từ 3, 4, 5 thì ta suy ra AD nhân BE bằng DC nhân EC bằng OC bình bằng R bình. Đó ta kết luận là vậy AD nhân BE bằng R bình. Đây là điều phải chứng minh ở câu B. Ta sang câu C là trên cung nhỏ BC lấy điểm M sao cho MB bằng 2MC. Kẻ tia phân giác của góc CMB cắt BC tại điểm K và cắt đường tròn O tại điểm T. Chứng minh tam giác BTC đều và tính diện tích tam giác BMC theo R. Thì ý thứ nhất chúng ta đi tìm cách chứng minh tam giác BTC đều.
Thì trong dấu hiệu chúng ta học muốn chứng minh một tam giác đều thì ta có thể chứng minh tam giác đó là tam giác cân và có một góc bằng 60 độ. Ta chọn góc BTC bằng 60 độ. Để chứng minh tam giác BTC cân, ta chứng minh góc BTC bằng 60 độ và góc BCT cũng bằng 60 độ. Thì lúc này hai góc bằng nhau và chứa một góc bằng 60 độ thì nó sẽ là tam giác đều. Để chứng minh góc BTC bằng 60 độ, ta chứng minh góc BTC bằng góc BAC và ta đi chứng minh góc BAC bằng 60 độ. Góc BTC bằng góc BAC bởi vì đây là hai góc nối tiếp cùng chắn cung BMC. Góc BAC bằng 60 độ bởi vì góc OAC bằng 60 độ. Và góc OAC bằng 60 độ vì ta có tam giác OAC là tam giác đều. Tam giác OAC là tam giác đều bởi vì nó có 3 cạnh bằng nhau, tức là OA bằng OC bằng AC và cùng bằng bán kính R của đường tròn O. Ta sang phân tích cái nhánh thứ hai là chứng minh góc BCT bằng 60 độ. Để chứng minh góc BCT bằng 60 độ, ta chứng minh góc BCT bằng góc BMT và đi chứng minh góc BMT bằng 60 độ. Thì góc BCT và góc BMT đây là hai góc nội tiếp cùng chắn cung BT của đường tròn O. Ta đi vào nhánh chứng minh góc BMT bằng 60 độ. Thì ta thực hiện nhân 2v với 2 thì tức là hai góc BMT sẽ bằng 120 độ. 2 lần góc BMT chính là góc BMC. Ta phải chứng minh nó bằng 120 độ. Góc BMC là góc nội tiếp chắn cung BTC của đường tròn O. Như vậy, muốn góc nội tiếp này bằng 120 độ thì số đo cung BTC phải bằng 2 lần 120 độ tức là 240 độ. Số đo cung BTC bằng 240 độ thì ta đã biết số đo cung BMC bằng 120 độ. Bởi vì đây là hai cái cung này cộng vào thì bằng cả đường tròn là tổng 360 độ. Vậy số đo cung BMC bằng 120 độ là do nó bằng 2 lần góc BAC. Góc BAC bằng 60 độ chúng ta đã chứng minh xong. Như vậy chúng ta đi vào ghi lời chứng minh bài toán này như sau. Ta có OA bằng OC bằng AC bằng bán kính R của đường tròn O. Nên tam giác OAC là tam giác đều. Tam giác đều thì ta suy ra góc OAC bằng 60 độ. Hay là góc BAC bằng 60 độ do điểm O nằm trên đường kính AB đó. Nên suy ra góc BTC bằng góc BAC bằng 60 độ. Lý do là hai góc nội tiếp cùng chắn cung BMC của đường tròn O. Ta gọi góc BTC bằng góc BAC bằng 60 độ là điều 1 nhé. Từ đây ta suy ra số đo cung BMC bằng 2 lần góc BAC sẽ bằng 2 nhân 60 độ và bằng 120 độ. Điều này có được là do góc nội tiếp có số đo bằng nửa số đo cung bị chắn nhé. Số đo cung BTC sẽ bằng 360 độ trừ đi số đo cung BMC. Vậy bằng 360 độ trừ 120 độ thì nó bằng 240 độ. Góc BMT thì bằng 1/2 góc BMC. Do MT là tia phân giác của góc BMC. Bây giờ chúng ta thay cái số đo của góc BMC nó chính bằng 1/2 số đo của cung BTC. Do đó góc BMT bằng 1/2 nhân với, thay vì góc BMC chính là 1/2 số đo cung BTC. Như vậy bằng 1/2 nhân 1/2 nó là 1/4. Còn số đo cung BTC thì thay vào bằng 240 độ. Vậy kết quả bằng 60 độ. Mà góc BCT thì bằng góc BMT bằng 60 độ. Lý do đây là hai góc nội tiếp cùng chắn cung BT của đường tròn O. Ta gọi đây là điều số 2. Như vậy từ 1 và 2 thì ta suy ra góc BTC bằng góc BCT bằng 60 độ. Cái tam giác BTC lúc này có hai góc bằng nhau mà lại bằng 60 độ.
Thì nó hai góc bằng nhau, nó là tam giác cân rồi, trong đó có góc 60 độ, vậy nó là tam giác đều. Như vậy từ đây ta kết luận là suy ra tam giác BTC là tam giác đều. Đây là điều phải chứng minh. Ta sang ý thứ hai của câu C là tính diện tích tam giác BMC theo bán kính R của đường tròn O. Để tính diện tích tam giác thì đầu tiên ta vẽ BH vuông góc MC tại điểm H. Vì góc BMC bằng 120 độ, nó là góc tù, cho nên suy ra điểm M sẽ nằm giữa C và H. Bây giờ ta đi tìm cách tính diện tích của tam giác BMC. Thì diện tích tam giác BMC nó chính bằng 1/2 MC nhân BH, bởi vì chúng ta vừa vẽ BH vuông góc với MC tại H đó. Như vậy để tính diện tích tam giác BMC, chúng ta cần biết MC và BH. Để tính MC thì ta cần biết MH và HC. Để tính BH thì ta dựa vào tam giác BHM, nó vuông tại H. Như vậy muốn tính BH ta cần có tam giác BHM vuông tại H và góc BMH bằng 60 độ. Và muốn chứng minh được điều này thì ta cần có góc BMH cộng BMC bằng 180 và góc BMC thì bằng 120 độ do chúng ta đã chứng minh ở trên. Để tính MH và HC, chúng ta sẽ đi dựa vào cái tam giác vuông HBC, nó vuông tại H và đã biết độ dài cạnh BC bằng R căn 3, ta đã làm ở câu A. Ta đi vào ghi lời tính toán và chứng minh bài toán này như sau. Ta có góc BMC cộng góc BMH bằng 180 độ, vì đây là hai góc kề bù. Nên ta suy ra góc BMH bằng 180 độ trừ góc BMC bằng 180 độ trừ đi 2 lần góc BMT. Vậy bằng 180 độ trừ đi 2 nhân 60 độ và kết quả bằng 60 độ. Tam giác HBM vuông tại H nên HB bằng MB nhân với sin góc BMH. Ta thay MB bằng 2MC rồi góc BMH là 60 độ. Như vậy bằng 2MC nhân sin 60 độ. Sin 60 độ bằng căn 3 trên 2. Như vậy kết quả nó bằng MC nhân căn 3. Ta gọi đây là điều 1. Cũng trong tam giác HBM vuông tại H thì ta đi tính HM bằng MB nhân với cốt góc BMH. Ta cũng thay MB bằng 2MC rồi góc BMH là góc 60 độ. Như vậy bằng 2MC nhân cốt góc 60 độ. Thì nó bằng 2MC rồi nhân với 1/2 và kết quả thì bằng MC. Tức là lúc này chúng ta tính toán thì chứng minh được HM bằng MC nhé. Tiếp theo ta đi tính HC. HC thì bằng HM cộng với MC. Như vậy bằng MC cộng MC, bởi vì ở trên ta vừa mới khẳng định được HM bằng MC. Như vậy kết quả bằng 2MC. Từ đây chúng ta đi tính MC nhờ định lý Pythagore đối với tam giác vuông HBC. Thì tam giác HBC vuông tại H nên HB bình cộng HC bình bằng BC bình theo định lý Pythagore. Ta thay HB bằng MC căn 3 và thay HC bằng 2MC. Như vậy ta được là MC căn 3 tất cả bình cộng với 2MC tất cả bình thì bằng BC bình chính là R căn 3 tất cả bình. Vì chúng ta đã chứng minh ở câu A là BC bằng R căn 3. Ta thực hiện tính toán MC căn 3 tất cả bình thì chính là 3MC bình. Còn 2MC tất cả bình chính là 4MC bình bằng R căn 3 tất cả bình chính bằng 3R bình. Thực hiện cộng với trái thì ta được là 7MC bình bằng 3R bình. Từ đây chúng ta tính ra MC bình sẽ bằng 3R bình trên 7. Ta gọi MC bình bằng 3R bình trên 7 là điều số 2. Như vậy từ 1 và 2 ta suy ra cái diện tích của tam giác BMC sẽ bằng 1/2 MC nhân HB. Ở trên chúng ta tính được HB bằng MC nhân với căn 3 ở điều 1 đó. Như vậy 1/2 MC để nguyên, còn thay HB bằng MC căn 3. Như vậy nó bằng căn 3 trên 2 nhân với MC bình. Nhưng ở điều 2 thì MC bình bằng 3R bình trên 7. Như vậy chúng ta thay thế vào thì được là căn 3 trên 2 nhân 3R bình trên 7. Vậy kết quả cuối cùng là 3 căn 3 nhân R bình trên 14 đơn vị diện tích. Bài học hôm nay tạm dừng tại đây.
Các em vui lòng bấm like, đăng ký kênh ủng hộ cô và chia sẻ kênh của cô cho các bạn khác cùng học toán với cô nhé. Cô thân ái chào các em.